Trong video này, bạn sẽ học về thuật toán tìm kiếm BIM. Trong video trước, bạn còn nhớ đối với dịch máy, khi cho một câu tiếng Pháp đầu vào, bạn không muốn xuất ra một bản dịch tiếng Anh ngẫu nhiên. Bạn muốn xuất ra bản dịch tiếng Anh tốt nhất, có khả năng xảy ra nhất. Điều tương tự cũng đúng với nhận dạng giọng nói. Trong đó khi cho một đoạn âm thanh đầu vào, bạn không muốn xuất ra một bản ghi văn, bản ngẫu nhiên của âm thanh đó. Bạn muốn xuất ra bản ghi văn bản tốt nhất và có lẽ là có khả năng xảy ra nhất. Tìm kiếm BIM là thuật toán được sử dụng rộng rãi nhất để thực hiện điều này. Và trong video này, bạn sẽ thấy cách tự mình làm cho tìm kiếm BIM hoạt động. Hãy mô tả tìm kiếm BIM bằng ví dụ đang chạy của chúng ta về câu tiếng Pháp. Jane visits l'Afrique in September. Hy vọng được dịch thành Jane visits Africa in September. Điều đầu tiên tìm kiếm BIM phải làm là cố gắng chọn từ đầu tiên của bản dịch tiếng Anh mà nó sẽ xuất ra. Vì vậy, ở đây tôi đã liệt kê tất cả, giả sử, 10.000 từ trong từ vựng, và để đơn giản hóa vấn đề một chút, tôi sẽ bỏ qua việc viết hoa. Vì vậy, tôi chỉ liệt kê tất cả các từ ở dạng chữ thường. Vì vậy, trong bước đầu tiên của tìm kiếm BIM, tôi sẽ sử dụng đoạn mạng này với bộ mã hóa màu xanh lá cây và bộ giải mã màu tím để cố gắng đánh giá xác suất của từ đầu tiên đó. Vậy xác suất của đầu ra đầu tiên y cho câu đầu vào x cho đầu vào tiếng Pháp là bao nhiêu? Trong khi tìm kiếm tham lam sẽ chỉ chọn một từ có khả năng xảy ra nhất và tiếp tục, thì thay vào đó, tìm kiếm BIM có thể xem xét nhiều lựa chọn thay thế. Vì vậy, thuật toán tìm kiếm BIM có một tham số gọi là B, được gọi là độ rộng BIM. Và đối với ví dụ này, tôi sẽ đặt độ rộng BIM bằng 3. Và điều này có nghĩa là tìm kiếm BIM sẽ không chỉ xem xét một khả năng, mà còn xem xét 3 khả năng cùng một lúc. Đặc biệt, giả sử đánh giá xác suất này trên các lựa chọn khác nhau của từ đầu tiên, nó thấy rằng các lựa chọn in, trên và September là 3 khả năng có khả năng xảy ra nhất cho từ đầu tiên trong đầu ra tiếng Anh. Sau đó, tìm kiếm BIM sẽ lưu trữ trong bộ nhớ máy tính rằng nó muốn thử tất cả 3 từ này. Và nếu tham số độ rộng BIM được đặt khác, nếu tham số độ rộng BIM là giả sử 10, thì chúng ta sẽ theo dõi không chỉ 3, mà còn 10 lựa chọn khả thi có khả năng xảy ra nhất cho từ đầu tiên. Để rõ ràng, để thực hiện bước đầu tiên của tìm kiếm BIM, những gì bạn cần làm là chạy câu tiếng Pháp đầu vào thông qua mạng mã hóa này. Và sau đó, bước đầu tiên của mạng giải mã này, nếu đây là đầu ra softmax trên tất cả 10.000 khả năng, thì bạn sẽ lấy 10.000 đầu ra có thể đó và giữ trong bộ nhớ 3 đầu ra hàng đầu. Hãy chuyển sang bước thứ 2 của tìm kiếm BIM. Sau khi chọn in, trên và September là 3 lựa chọn có khả năng xảy ra nhất của từ đầu tiên, điều mà tìm kiếm BIM sẽ làm bây giờ là, đối với mỗi 3 lựa chọn này, hãy xem xét từ thứ 2 nên là gì. Vì vậy, sau in, có thể từ thứ 2 là A, hoặc có thể là Aaron. Tôi chỉ liệt kê các từ từ vựng hoặc từ điển, hoặc đâu đó xuống danh sách sẽ là September, đâu đó xuống danh sách là Visit và sau đó là tất cả các đường đến Z, có thể từ cuối cùng là Zulu. Vì vậy, để đánh giá xác suất của từ thứ 2, nó sẽ sử dụng đoạn mạng Neutron này, nơi có bộ mã hóa màu xanh lá cây. Và đối với phần giải mã, khi cố gắng quyết định điều gì sẽ xảy ra sau in, hãy nhớ bộ giải mã đầu tiên xuất ra y mũ 1. Vì vậy, chúng ta sẽ đặt y mũ 1 này thành từ in và đưa nó trở lại. In bởi vì chúng ta đã quyết định bây giờ rằng, bởi vì chúng ta đang cố gắng tìm ra rằng từ đầu tiên là in, từ thứ 2 là gì. Và sau đó, điều này sẽ xuất ra, tôi đoán, y mũ 2. Và như vậy, bằng cách hardwaring y mũ 1 ở đây, thực sự đầu vào ở đây là từ đầu tiên in. Đoạn mạng này có thể được sử dụng để đánh giá xác suất của từ thứ 2. Cho câu tiếng Pháp đầu vào và từ đầu tiên của bản dịch là từ X. Bây giờ hãy lưu ý rằng, điều mà cuối cùng chúng ta quan tâm trong bước thứ 2 của tìm kiếm BIM là tìm cặp từ đầu tiên, và từ thứ 2 có khả năng xảy ra nhất. Vì vậy, không chỉ từ thứ 2 có khả năng xảy ra nhất, mà cặp từ đầu tiên và từ thứ 2 có khả năng xảy ra nhất. Và theo quy tắc xác suất có điều kiện, điều này có thể được biểu thị là P của từ đầu tiên nhân với P của xác suất của từ thứ 2, đúng không, mà bạn đang nhận được từ đoạn mạng Neutron này. Và vì vậy, nếu đối với mỗi 3 từ bạn đã chọn in, Jane và September, bạn lưu xác suất này,
thì bạn có thể nhân chúng với xác suất thứ hai này để nhận được xác suất của từ đầu tiên và từ thứ hai. Vì vậy, bây giờ bạn đã thấy nếu từ đầu tiên là in, thì bạn có thể đánh giá xác suất của từ thứ hai như thế nào. Bây giờ nếu từ đầu tiên là Jane, bạn sẽ làm điều tương tự. Câu có thể là Jane A, Jane Aaron, v.v. xuống đến Jane is, Jane visits, v.v. Và bạn sẽ sử dụng đoạn mạng Nerzon này. Và hãy để tôi vẽ thêm vào cái này nữa, nơi ở đây bạn sẽ hardwire y mũ một là Jane. Và như vậy, với từ đầu tiên, y một mũ được hardwire là Jane, thì đoạn mạng Nerzon này có thể cho bạn biết xác suất của các từ thứ hai là bao nhiêu cho đầu vào x, và cho rằng từ đầu tiên là Jane. Và sau đó giống như trên, bạn có thể nhân với P của Y1 để nhận được xác suất của Y1 và Y2 cho mỗi 10.000 lựa chọn có thể khác nhau cho từ thứ hai. Và sau đó cuối cùng, bạn làm điều tương tự cho September. Tất cả các từ A xuống đến Zulu và sử dụng đoạn mạng này. Tôi vừa cuộn cái này vào luôn để xem nếu từ đầu tiên là September. Các lựa chọn có khả năng xảy ra nhất cho các từ thứ hai là gì? Vì vậy, đối với bước thứ hai này của tìm kiếm BEAM, bởi vì chúng ta vẫn tiếp tục sử dụng độ rộng BEAM là 3, và bởi vì có 10.000 từ trong từ vựng, bạn sẽ phải xem xét 3 lần 10.000 hoặc 30.000 khả năng, bởi vì có 10.000 ở đây, 10.000 ở đây, 10.000 ở đây. Vì vậy, đó là độ rộng BEAM nhân với số từ trong từ vựng. Và những gì bạn làm là bạn đánh giá tất cả 30.000 lựa chọn này theo xác suất của từ đầu tiên và từ thứ hai, và sau đó chọn 3 lựa chọn hàng đầu. Vì vậy, chúng ta sẽ cắt giảm 30.000 khả năng này xuống còn 3 lần nữa, xuống tham số BEAM một lần nữa. Và như vậy, giả sử rằng trong số 30.000 lựa chọn này, có khả năng xảy ra nhất là in September và giả sử Jane is và Jane visit. Xin lỗi, hơi lộn xộn một chút, nhưng nếu đó là 3 lựa chọn có khả năng xảy ra nhất trong số 30.000 lựa chọn, thì đó là những gì tìm kiếm BEAM sẽ ghi nhớ và chuyển sang bước tiếp theo của tìm kiếm BEAM. Vì vậy, hãy chú ý một điều, nếu tìm kiếm BEAM quyết định rằng 3 lựa chọn có khả năng xảy ra nhất cho từ đầu tiên, và từ thứ hai là in September, hoặc Jane is, hoặc Jane visits, thì điều đó có nghĩa là bây giờ nó đang từ chối September là một ứng cử viên cho từ đầu tiên của bản dịch tiếng Anh đầu ra. Vì vậy, bây giờ chúng ta đã giảm xuống còn 2 khả năng cho từ đầu tiên, nhưng chúng ta vẫn có một BEAM có giá trị là 3 để theo dõi 3 lựa chọn cho các cặp Y1, Y2. Trước khi chuyển sang bước thứ 3 của tìm kiếm BEAM, chỉ muốn lưu ý rằng vì độ rộng BEAM bằng 3, nên ở mỗi bước, bạn khởi tạo 3 bản sao của mạng để đánh giá các đoạn câu chưa hoàn chỉnh này trong đầu ra. Và chính vì độ rộng BEAM bằng 3 mà bạn có 3 bản sao của mạng với các lựa chọn khác nhau cho từ đầu tiên. Nhưng 3 bản sao này của mạng có thể được sử dụng rất hiệu quả để đánh giá tất cả 30.000 lựa chọn cho từ thứ hai. Vì vậy, chỉ cần không khởi tạo 30.000 bản sao của mạng, bạn chỉ cần 3 bản sao của mạng để đánh giá rất nhanh tất cả 10.000 đầu ra có thể tại đầu ra SOCMAX đó, giả sử cho Y2. Hãy nhanh chóng minh họa thêm một bước nữa của tìm kiếm BEAM. Vì vậy chúng ta đã nói rằng các lựa chọn có khả năng xảy ra nhất của 2 từ đầu tiên là in September, Jane is và Jane visits. Và đối với mỗi cặp từ này, chúng ta nên đã lưu trong bộ nhớ máy tính xác suất của Y1 và Y2 cho đầu vào x cho câu tiếng Pháp x. Vì vậy, tương tự như trước, bây giờ chúng ta muốn xem xét từ thứ 3 là gì. Vậy có phải là in Septembera run, tất cả các đường xuống đến is in September Zulu? Và để đánh giá các lựa chọn có thể cho từ thứ 3, bạn sử dụng đoạn mạng này, nơi bạn hardwire từ đầu tiên ở đây là in, từ thứ hai là September. Và vì vậy,
Loạn mạng này cho phép bạn đánh giá xác suất của từ thứ 3 cho câu tiếng Pháp đầu vào X và cho rằng hai từ đầu tiên là in September trong đầu ra tiếng Anh. Và sau đó bạn làm điều tương tự cho đoạn thứ 2. Giống như vậy và tương tự cho Jane Visits. Và vì vậy, tìm kiếm BIM sau đó sẽ một lần nữa chọn ra 3 khả năng hàng đầu. Có thể nó nghĩ in September, Jane is là một kết quả có khả năng xảy ra, hoặc Jane is visiting có khả năng xảy ra, hoặc có thể Jane visit. Africa có khả năng xảy ra cho 3 từ đầu tiên, và sau đó nó tiếp tục. Và sau đó bạn chuyển sang bước thứ 4 của tìm kiếm BIM và thêm một từ nữa, và cứ thế tiếp tục. Và kết quả của quá trình này hy vọng sẽ là việc thêm từng từ một. Tìm kiếm BIM sẽ quyết định rằng Jane visits Africa in September sẽ bị chấm dứt bởi ký hiệu kết thúc câu, và họ đang sử dụng ký hiệu đó trong hệ thống. Điều này khá phổ biến. Họ sẽ thấy rằng đây là câu tiếng Anh đầu ra có khả năng xảy ra nhất. Và bạn sẽ thấy nhiều chi tiết hơn về điều này cho chính mình trong bài tập lập trình của tuần này, nơi bạn được tự mình chơi với tìm kiếm BIM. Vì vậy, với độ rộng BIM là 3, tìm kiếm BIM xem xét 3 khả năng cùng một lúc. Lưu ý rằng nếu độ rộng BIM được đặt bằng 1, vì vậy nó chỉ xem xét 1, thì điều này về cơ bản trở thành thuật toán tìm kiếm thực sự mà chúng ta đã thảo luận trong video trước. Nhưng bằng cách xem xét nhiều khả năng, giả sử 3 hoặc 10 hoặc một số nào đó cùng một lúc, tìm kiếm BIM thường sẽ tìm thấy một câu đầu ra tốt hơn nhiều so với tìm kiếm tham lam. Bây giờ bạn đã thấy cách tìm kiếm BIM hoạt động, nhưng hóa ra có một số mẹo và thủ thuật bổ sung và tinh chỉnh giúp bạn làm cho tìm kiếm BIM hoạt động tốt hơn nữa. Hãy chuyển sang video tiếp theo để xem xét.